heart problem thì nó tương đương với từ ví dụ như heart disease hoặc là illness, bị bệnh về tim. Rồi tiếp theo đó là to improve health thì chị này chỉ có nói là để give up smoking and drinking, the following a healthy eating pattern là theo một cái chế độ ăn nó healthy, nó khỏe mạnh hơn. Hoặc là mình có thể thay một từ khác đó là a balanced diet. Rồi tiếp theo nữa là doing exercise này và stress management. Thì hiện tại ví dụ như ở trong cái phần nói của mình về health, về chăm sóc sức khỏe ấy, thì có một cái xu hướng ở đây đó là holistic health. Holistic là có lẽ nó sẽ quan tâm đến tất cả những cái yếu tố về sức khỏe. Nó không chỉ đơn giản là doing exercise thì mình sẽ giảm cân, mà nó sẽ liên quan đến nhiều vấn đề hơn. Đó, mọi người đọc cái định nghĩa của holistic health thì mọi người thấy nó gì ạ? Be about caring for the whole person, providing for your physical, mental, spiritual và social needs. Có nghĩa là về cả về sức khỏe, về thể chất này, rồi về tinh thần này, về cái về cái mental của mình luôn. Rồi tiếp theo nữa có một cái cụm từ khá là hay, đó là về sedentary lifestyle. Thì cái phần này cái bài nghe về sedentary lifestyle ấy, thì mình có một cái bài hồi trước rồi. Ở đây có nghĩa là gì, là cái lifestyle này có nghĩa là người ta thiên về là ngồi, có nghĩa nó sẽ tránh những cái hoạt động là kiểu như auto activities hơn, mà nó chỉ có thể là những ai mà thiên về những người làm văn phòng hơn, sedentary lifestyle. Rồi mình chuyển sang slide tiếp theo đi ạ. Thì những cái từ này thì mọi người nên học nhé. Rồi tiếp theo nữa thì có một số cái từ dành riêng cho illnesses này, mọi người thấy ạ. Symptom là food, erector, backdeck, rồi indigestion, rồi đó. Thì những cái từ này thì mình cũng nó khá là phổ biến thôi. Có một từ cũng khá là hay, đó là have a runny nose và have a stuffed nose, thì là bị chảy nước mũi và bị nghẹt mũi. Cái từ runny ấy, runny này nó cũng dùng cho như kiểu mọi người khi mà nấu trứng mà lòng đào á, nó cũng sẽ dùng từ runny này. Rồi tiếp theo đi ạ. Cái phần nghe này nó sẽ là multiple choice, phần này thì hơi khó nhá. Bài này thì hơi khó, thì mọi người đọc kỹ đề này và sẽ nghe bài này, thì có thể sẽ nghe 1 hoặc 2 lần thì xem tình hình như thế nào đã. Thì cái bài này á, nó nói cũng khá là nhanh. Mọi người thấy ở đây ví dụ như bài hồi trước ấy, thì kể cả cái bài hồi trước mình có học ấy, thì multiple choice cái đáp án của nó khá là nặng. Còn ở đây mọi người thấy nó sẽ là thành cái câu rất là dài. Vậy thì khi mà mọi người nhìn như này, bắt buộc mọi người phải highlight được cái keywords của từng câu, từng đáp án, sau đó thì phân biệt ra đó là cái sự khác biệt giữa từng đáp án này là cái gì, để không bị nhầm lẫn. Vì vậy mọi người sẽ có khoảng 1 phút nhé để mình nhìn cái phân tích cái đề bài. Linh ơi, Linh có thể bài mọi người các từ khóa để đọc cho nhanh, nắm ý nhanh được không Linh? Các từ khóa đây, ví dụ nhá, cái câu đầu tiên đi, what the main purpose of this talk, thì cái câu hỏi của đó thì mình sẽ là the main purpose này. Rồi tiếp theo nhá, có keyword ở đây lúc nào mình cũng sẽ phải đọc vào động từ này. Ví dụ như câu tiếp theo đúng không, động từ nó là inform này, sau đó cái tân ngữ của nó là hiện result of European settlement, là cái sự cử của những người châu Âu ấy. Rồi tiếp theo ví dụ như tiếp theo câu B đúng không, thì là criticize the European, nó sẽ phải là có động từ này, ở đây ví dụ như là động từ và cái tân ngữ của nó này. Rồi tiếp theo vào câu thứ hai đó, why did, mình ở đây đó mình phải chú ý cái động từ của nó là thời quá khứ đúng không ạ, did này, why did the disease not affect European. Rồi câu A của nó là gì, là they were plenty of vaccines, có rất nhiều vaccines rồi này. Rồi better diet than natives này. Rồi hoặc câu C của nó là they know how to prevent the disease, và cái D là immunity to the disease. Thì có nghĩa là mình thấy là cũng có câu A, câu C và câu D nó khá là giống nhau, nhưng câu A của nó là có vaccines này, câu C là they know how to prevent, và câu D là immunity to
to the disease là cái hệ miễn dịch của mình á, là đã thấy A, C và D là khác nhau rồi. Còn B đó là cái better diet. Tiếp theo ví dụ câu 3 đúng không, là cái unique, mình phải nhớ rằng nó là unique của cái item. Thì mình lại để ý này, đó là cái rare clothes. Câu A thì là rare clothes produced in the US này. Câu B là gì ạ? So at unusual low price. Cái A sẽ là rare clothes này, câu B là low price này, rồi câu C là combination, đó là cái sự kết hợp, đúng không? Combination of European and native này. Và câu D là cái Native American art could not trade elsewhere. Rồi câu 4 thì là cái gì ạ? Where can these unique works of art be seen now? Ở đây nhá, mình sẽ thấy là cái these unique works là mình phải để ý xem cái the unique works này là cái gì. Có nghĩa chính là những cái mà mình đã cái about the item sold at the trading post. Đó chính là cái these ở đây. Thì bắt đầu là mình sẽ thấy là ở museum này, câu B là diện at the trading post, câu C là in the market và câu D là on the streets. Lúc nào mình đọc mình cũng phải phân tích đó là cái sự khác biệt giữa những cái đáp án và để ý cả thời và kỳ ở đây nữa. Rồi chị bấm mình nghe cái đường YouTube đi ạ. Grammarly does more than catch errors. With Grammarly, you can find really good. No. Day 4. Test yourself 1. Listen carefully to the following talk and choose the correct answer for each question. When the Europeans first came to the American continent more than 400 years ago, there were relatively few diseases and viruses on the new continent. During that time, however, plagues and diseases that killed thousands were floating around Europe. Eventually, some Europeans developed immunity to the unsanitary world of industrialization. When they came to the American continent, however, many of the Native Americans had never been exposed to these viruses and hence did not develop immunity to them. By sharing the same food and water sources, many Native Americans contracted the European diseases. At a time when medical vaccines were still in their early stages, this led to the tragic death of thousands. The Native Americans gradually developed immunity to these diseases and were able to interact with the new explorers and colonists. They traded everyday items with each other, which led to the hybridization of these two cultures. One enterprising European colonist had an interesting idea. Why not create a trading post where the two groups could sell their newly combined works of art? Eventually, a post was set up, and the distinctly American works became known throughout the country for their unique styles. The trading post continued for a couple more decades until it eventually faded away. The works of that time period can now be seen at the Smithsonian National Museum. Until very recently, some tribes were still making pieces of art and selling them in their local trading posts. Đã có đủ thông tin đấy ạ. Thì mọi người thử gửi đáp án lên nhé để mình xem là mọi người trả lời thế nào. Mọi người có thể gửi đáp án trên cái chat này luôn. Phần bài này mọi người nghe có kịp không ạ? Mình thấy có đáp án đây này.
Đầu tiên là các bạn sẽ nghe xem là cái đoạn hội thoại đấy, cái câu đầu tiên, ví dụ như câu 1, câu 2, câu 3, câu 4 đúng không? Thì cái phần nghe đấy, cái đáp án đấy nó sẽ ở cái khúc nào ở trong cái phần nói của cái chị này. Đầu tiên là mình sẽ nghe như thế trước. Sau đó lần thứ hai bắt đầu mình nghe, mình sẽ phân tích là bây giờ mình biết là cái câu 1 là nó ở cái khúc thứ này đến đoạn này rồi. Bắt đầu mình sẽ dừng lại, bắt đầu mình sẽ nghe lại cái phần đấy xem là cái người ta nói cái gì. Rồi cái tiếp theo nữa là lần tiếp theo nữa mình nghe thì là mình sẽ nghe xem là mình sẽ nghe, bắt đầu mình sẽ phân tích ra được là từng cái câu một, từng cái đoạn một là chị nói cái gì, và cuối cùng là mình sẽ đọc cái transcript. Đó là cái cách mà luyện tập cho những cái bạn nào mà bắt đầu mình phải luyện tập lại từ luyện tập lại từ đầu. Còn những cái bạn ấy, mình có thấy một số bạn là các bạn đã trả lời khoảng, một số bạn thì cũng trả lời đúng hết rồi, còn một số bạn thì bị lừa một chút ở cái phần câu thứ tư. Thì làm thế nào? Thì bắt đầu mình sẽ phải để câu thứ tư, đó là cái tricky ở đây của nó chính là về cái thời cái kỳ của câu thôi. Nó có nói về trading post, nhưng mà ở đây á mình sẽ phải nghe đó là câu 4 sẽ phải là A chứ không phải là B, hoặc là ở market được, tại vì ở đây câu 4 của nó hỏi về cái these unique works, có nghĩa là những cái sản phẩm mà cái được từng bán ở trước rồi, những cái unique product rồi. Còn ví dụ những mọi người sẽ thấy là nó có nói về cái local trading post ấy, nhưng mà cái này nó là gì ạ? Những mọi người bây giờ ấy, người ta sẽ làm cái đó và người ta bán ở cái trading post này, có nghĩa là những cái sản phẩm nếu mà bán ở local trading post ấy, là những cái sản phẩm mới chứ không phải những cái sản phẩm unique works của ngày xưa nữa. Thì bắt đầu mọi người sẽ nghe lại nha. Chị cấm cho mọi người nghe lại cái phần này ạ. Ask yourself, 1. Listen carefully to the following talk and choose the correct answer for each question. When the Europeans first came to the American continent more than 400 years ago, there were relatively few diseases and viruses on the new continent. During that time, however, plagues and diseases that killed thousands were floating around Europe. Eventually, some Europeans developed immunity to the unsanitary world of industrialization. When they came to the American continent, however, many of the Native Americans had never been exposed to these viruses and hence did not develop immunity to them. By sharing the same food and water sources, many Native Americans contracted the European diseases. At a time when medical vaccines were still in their early stages, this led to the tragic death of thousands. The Native Americans gradually developed immunity to these diseases and were able to interact with the new explorers and colonists. They traded everyday items with each other, which led to the hybridization of these two cultures. One enterprising European colonist had an interesting idea. Why not create a trading post where the two groups could sell their newly combined works of art? Eventually, a post was set up, and the distinctly American works became known throughout the country for their unique styles. The trading post continued for a couple more decades until it eventually faded away. The works of that time period can now be seen at the Smithsonian National Museum. Until very recently, some tribes were still making pieces of art and selling them in their local trading posts. Rồi ạ, chị gấm cái chữ phát này ra đi ạ. Mình quay trở lại cái slide nhé để mình xem đáp án cụ thể hơn nha. Rồi, mình quay slide tiếp theo đi. Rồi, đó mọi người thấy cái đầu tiên là A này, đúng không? Là cái settle, cái sự European settle down in American continent, thì đúng là in America. Rồi câu thứ hai đó là gì? Là D. Tại vì trong cái bài này có nói rằng là cái người ở châu Âu đó, người ta đã trải nghiệm được cái virus này rồi, thế nên là nó đã hình thành được cái miễn dịch ở trong cái bản thân của người ta, cái hệ miễn dịch đối với cái virus này. Sau đó thì vì người ta đã có cái mầm bệnh trong người rồi, bắt đầu người ta share đồ ăn thức uống với những người Mỹ, thì bắt đầu là do đó người Mỹ người ta bị bệnh. Rồi câu 3 đó là cái trong đề bài nó là combination. Ở đây nó có một số từ tương đương với từ này, đó là gì? Hybridization of these controls này.
Rồi có một từ nữa là động từ của từ combination là từ combine. Rồi câu 4 như vừa mình giải thích ấy, nó sẽ phải là câu museum A chứ không phải là B được. Tại vì câu B nó nói rằng là some tries works in making them and selling them in their local trading post. Thì cái này là những cái sản phẩm những người ta bộ tộc thì người ta làm những sản phẩm này nó là những sản phẩm mới chứ không phải những cái sản phẩm là this unique của trước nữa. Thì ở đây có một số từ đó là immunity này, vaccine ấy, thì nó có thể có một số từ dùng là immunization and short and vaccination. Còn fade away á, là một cái động từ. Cái động từ này nó được dùng trong văn nói nhiều hơn là văn viết. Nó tương đương với từ như kiểu mình bị nó không còn nữa ấy. Thì nó có thể là mình sẽ dùng từ như kiểu là không còn bị managed hoặc là như kiểu destroyed, như kiểu như thế. Rồi slide tiếp theo đi ạ. Ở đây thì mình nhớ cái bài đầu tiên mình nghe không? Nó có một số cái how to improve the health thì chị có nói là có một cái đó là doing exercise. Thì ở đây cái bài này mình nghe sẽ nói về vigorous exercise là mình có hoạt động những hoạt động thể thao khá là nó dùng rất nhiều cái energy á, để nó hoạt động thể thao chứ không phải là hoạt động thể thao từ bình thường đâu. Thì ở đây mình sẽ nghe nhé, làm thế nào là vigorous exercise to keep fit and healthy. Mọi người sẽ có một số cái từ để học ở trong cái phần này cũng khá là hay. Thì mọi người nhé, no more than 3 words. Hi, I'm Dr. David Costa, the Dean here at Robert Kennedy College in Zurich, Switzerland. Chị cấm chị để cho một có nghĩa mình sẽ vừa mở cái file PowerPoint vừa YouTube không ạ? Bên chị là chị chỉ phải nhỏ. Em muốn vừa nghe nhưng mà mở lại cái file đó thôi đúng không? Có nghĩa là chị sẽ bật nghe bên này còn chiếu màn hình vẫn bên kia đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Ôi, đã có recharge mới với Phải công cho thức nó 3 quảng cáo. tác dụng giúp tóc suôn mềm, dưỡng mượt và nát lưng đơn. Recharge mới, tóc mềm thâm mượt, chẳng ngại rối ren. 6 Minutes English from bbclearningenglish.com. Hello, I'm Neil, and welcome to 6 Minute English, where we vigorously discuss a new topic and 6 related items of vocabulary. And hello, I'm Rob. Today we're discussing vigorous exercise and whether adults take enough of it. Vigorous means using a lot of energy to do something. So, how many steps do you do in a day, Rob? How many steps? How should I know, Neil? It will be pretty hard to count them all. Oh, come on, you can track steps on your phone. I do 10,000 a day, which is the magic number for keeping fit and healthy, apparently. Not if you saunter, Neil, surely. Sauntering from the sofa to the fridge and back, or from the house to the car. Well, I never saunter, Rob. Saunter means to walk slowly. You'd have to make a lot of trips to the fridge to clock up 10,000 steps. To get some vigorous exercise, you need to get out and about, round the park at a brisk pace. Brisk means quick and energetic, the opposite of sauntering. Okay, well, perhaps you can tell me, Neil, how many people aged between 40 and 60 do less than 10 minutes brisk walking every month? Is it A, 4%, B, 14%, or C, 40%? I'm going to say 4%, because 10 minutes is such a short amount of time. Indeed. Now, I've got another question for you, Neil. Why is exercise so important? Because it sounds pretty boring, counting steps, going to the gym, running on a machine. Well, when you exercise, you stimulate the body's natural repair system. Your body will actually stay younger if you exercise. That sounds good. Exercise also lowers your risk of developing illnesses such as heart disease, cancer, and diabetes. I'm getting a bit worried now, Neil, but I don't have enough time to do 1,000 steps every day. I'm far too busy. Well, Rob, now might be a good time to listen to Julia Bradbury. She's a TV presenter and outdoor walking enthusiast who will explain how she builds walking into her busy life.
I will walk to meetings instead of catching a bus or getting a taxi or a car into meetings. And I will also, if I can't build that into my working day, if it's a day when I haven't got meetings and I'm maybe at home with the kids, I will take the time. I will take my kids out with the buggy, and I will definitely do 30, 40 minutes at least every day, going to the park, going to the shops, picking up my things en route, and really sort of building it into my life, taking the stairs and not taking lifts. All of these kinds of little decisions can incrementally build up to creating more walking time in your day. So if you build something into your day or your life, you include it from the beginning. And Julia Bradbury has built walking into her day, even though she's very busy too, Rob. You should learn from her. So she walks instead of driving or taking the bus. Đó, mọi người nó nói về vigorous exercise thì đó là using heaps of energy này, đúng rồi này. Rồi có thấy các bạn trả lời rồi. Thì ở đây mình sẽ có một cái đó là the personal phone, đúng không? Ví dụ mọi người có thấy là hiện tại bây giờ Apple nó cũng có một số cái thiết bị, kể cả những cái nó có những kể cả các điện thoại, những cái phần mềm, những cái apps để giúp mình cải thiện cái sức khỏe. Thì tiếp theo nhiều khi hồi trước mình có đọc một cái bài về cái vấn đề là những cái xu hướng ở trong cái vấn đề sức khỏe trong tương lai thì có thể như thế nào, có thể sẽ có những sự can thiệp của cái thiết bị này, đúng không? Nó sẽ hút lại vào cái vấn đề về sức khỏe và nhịp tim, nhiệt độ của cơ thể, thì nó sẽ có những cái file này, nó gửi trực tiếp những cái thông tin này cho đến các bệnh viện, hoặc là nó có thể nhờ cái phần mềm này thì có thể là book online với cả những cái bác sĩ. Đó là cái có thể trong tương lai technology nó sẽ được áp dụng vào trong vấn đề là trong em. Rồi quay trở về cái bài có một số cái từ khá là hay đó, này, đó walk slowly, easy walking. Còn ngược với nó đó chính là brisk walking, là cái tốc độ của đi bộ rất là nhanh. Rồi important of doing exercise thì anh này có nói về đó là body's natural repair system. Đó là cái could be enhanced and body stay younger. Thì sau đó có một số cái loại bệnh, đúng không? Thì có một số loại bệnh phổ biến mình nên học, đó là về tim này, thì có thể mình sẽ nói về bệnh đó là những liên quan đến hệ tuần hoàn và cardiovascular, hoặc là về hô hấp là respiratory disease. Thì tại sao mà mình nghĩ là hai cái bệnh này mình nên học? Tại vì nó có thể mình sẽ liên quan đến rất nhiều những cái chủ đề khác. Nhưng ví dụ như về pollution, về ô nhiễm này, mình có thể liên quan đến cái vấn đề đó là hệ hô hấp, đó, respiratory disease. Hoặc là về doing exercise thì nó thiên về, nghĩ là doing exercise hoặc là eating á, thì nó sẽ thiên về liên quan đến cái vấn đề là về hệ tim mạch hơn, hệ tuần hoàn hơn. Đó là lý do tại sao mà mình nghĩ là hai cái hệ này thì nó cũng khá là phổ biến. Mình nên học khi đó mình sử dụng cái vốn từ nó đa dạng hơn. Rồi cancer là ung thư rồi, và cái nữa là diabetes là bệnh tiểu đường. Đó, cái bệnh này khá là phổ biến. Rồi simple activities to increase the number of steps thì taking stairs, stair là cái bậc cầu thang, không thường là stairs là chỉ có những số nhiều nhá. Thay về cái vấn đề nào đó là thang máy thì mình sẽ sử dụng cầu thang bộ này, hoặc là chị này chị cũng nói là việc ví dụ như đưa đón con đi học, hoặc là chị đi mua đồ thì chị sẽ là walking instead of driving, taking public transport. Thì cái này cũng là một trong những cái phương pháp để người ta tránh được cái sedentary lifestyle đó, kể cả mình có làm việc văn phòng chăng nữa này, hoặc là mình thì người ta có thể nói là mình có thể là có hồi trước mình có nhớ có một cái bài nói á, là anh ấy có nói rằng là tôi chỉ là sedentary lifestyle khi mà làm việc thôi. Còn khi mà đã thoát khỏi cái môi trường làm việc rồi thì bắt đầu sẽ ưu tiên về cái vấn đề đó là outdoor activities. Rồi chị chuyển sang slide tiếp theo để có để có answer mà tự tưởng. Còn cái quay lại để đó, energy để phone and natural repair system và là efficiency of test. Mình nghĩ là cái natural repair system với cả cái immunity nó sẽ là hai cái hệ khác nhau ấy.
không? Immunity là như kiểu là hệ miễn dịch của mình, còn cái repair là như kiểu là nó sẽ cái tế bào già, tế bào mà nó chết đi rồi nó sẽ được tái tạo nhanh hơn. Mình nghĩ là hai cái khác nhau. Rồi slide tiếp theo. Thì mọi người, cái này mọi người sẽ về làm nghe nhé. Đó là nó nói rằng exercise cũng sẽ không những là cải thiện được cái vấn đề đó physical health, mà mọi người sẽ, nó không chỉ giúp là keep in shape này, hoặc stay in shape là kiểu là giữ dáng, hoặc nó sẽ còn ảnh hưởng đến cả cái brain của mình nữa. Thì cái này về mọi người sẽ nghe nhé. Nhưng ở đây có một số từ khá là hay. Đó là việc nó nói rằng là it means that old people probably avoid disease of brain such as memory loss, cái bệnh bất trí đúng không? Bất trí nhớ. Hoặc là cognitive impairment thì when a person has trouble remembering and learning new things, concentrating on making decisions. Ở trong cái bài này có một số cái cụm từ khá là hay mà phải để miêu tả được cái tính cách con người. Đó là gì? To have a sharp mind, and have sharp wit và sharp intellect. Thì cái này là mình sẽ có một số cái vốn từ khá không phù hợp để miêu tả người. Cái này thì mọi người sẽ về nhà tự nghe nhé để mình học cái từ. Slide tiếp theo đi ạ. Những tài liệu này thì cái quyển sách đầu tiên á, đó là mình lấy từ Day 4 cũng là của 15 ngày listening như vậy. Mình có cái khi mọi người thích được từ ý trước thì nó cũng hiện ra luôn quyển sách đấy. Còn những cái phần nghe này của mọi người lấy từ cái là babysitting learning 6 minutes và một cái nữa đó là test education. Hai cái mình nghe khá là nhiều, khá là hay, có những chủ đề rất là hay, chủ đề rất là mới. Đó. Ở đây thì đúng không? Sharp and mentally quick and intelligent. Thì mình thay vì nói rằng rồi đây bạn thông minh lắm, bạn ấy intelligent, bạn ấy smart, thì mình sẽ nói rằng oh she has a sharp mind. Mình sẽ tạo cái từ đó khác biệt ở mọi người. Khi IELTS là vậy, mình sẽ cố gắng là có những từ khá là hay, biết là cái từ sharp mind này khá là phổ biến, dùng trong đời thường khá là phổ biến. Rồi keep something at bay thì nó cũng là một nó cũng không được gọi là như kiểu informal trong IELTS không? Rồi tiếp theo đi ạ. Mình nghĩ quyển đấy là 15 days listening. Vậy ạ. Mọi người vào YouTube một cái mọi người sẽ có hiện quyển sách đấy lên luôn đó. Mình dùng 3 quyển sách cho mọi người nghe này. Một quyển là để tí nữa mình chụp lại cái màn hình nhé. Thường thường là mình sẽ có 3 quyển sách đấy. Đúng rồi, 15 days listening. Còn một quyển nữa là về basic này, còn một quyển nữa là intensive. Thì tí nữa mình sẽ chụp lại cái màn hình của quyển sách đấy, sau đó thì mình sẽ gửi cho mọi người. Có những cái file nghe mà thường thường là có những cái từ mà nó informal, hoặc là những cái slang, hoặc là những cái mà nó nói tốc độ nhanh như thế này á, thì thường thường là mình sẽ lấy ở trên YouTube, TED Education hoặc là BBC Learning English. Rồi mình sẽ nghe sang một bài tiếp theo về calories and obesity. Thì cái này là no more than 2 words, cũng tương tự là sẽ làm vào phần này, nghe link lên trên YouTube. Khi mà đi học các bạn thấy căng thẳng, mệt mỏi, chán nản. Tại vì sao lại như vậy? Bởi vì có những bài lịch sử hay. Tài liệu PDF bằng tiếng Anh không khó khi có eJoy, ứng dụng hiệu quả nhất cho phép bạn dịch và tra từ ngay. We hear about calories all the time. How many calories are in this cookie? How many are burned by 100 jumping jacks, or long distance running, or fidgeting? But what is a calorie really? And how many of them do we actually need? Calories are a way of keeping track of the body's energy budget. A healthy balance occurs when we put in about as much energy as we lose. If we consistently put more energy into our bodies than we burn, the excess will gradually be stored as fat in our cells and will gain weight. If we burn off more energy than we replenish, we'll lose weight. So we have to be able to measure the energy we consume and use, and we do so with a unit called the calorie. 1 calorie, the kind we measure in food, also called a large calorie, is defined as the amount of energy it would take
to raise the temperature of 1 kilogram of water by 1 degree Celsius. Everything we consume has a calorie count, a measure of how much energy the item stores in its chemical bonds. The average pizza slice has 272 calories. There are about 78 in a piece of bread, and an apple has about 52. That energy is released during digestion and stored in other molecules that can be broken down to provide energy when the body needs it. It's used in 3 ways. About 10% enables digestion, about 20% fuels physical activity, and the biggest chunk, around 70%, supports the basic functions of our organs and tissues. That third usage corresponds to your basal metabolic rate, a number of calories you would need to survive if you weren't eating or moving around. Add in some physical activity and digestion, and you arrive at the official guidelines for how many calories the average person requires each day, 2,000 for women and 2,500 for men. Those estimates are based on factors like average weight, physical activity, and muscle mass. So does that mean everyone should shoot for around 2,000 calories? Not necessarily. If you're doing an energy-guzzling activity, like cycling the Tour de France, your body could use up to 9,000 calories per day. Pregnancy requires slightly more calories than usual. And elderly people typically have a slower metabolic rate. Energy is burned more gradually, so less is needed. Here's something else you should know before you start counting calories. The calorie counts on nutrition labels measure how much energy the food contains, not how much energy you can actually get out of it. Fibrous foods like celery and whole wheat take more energy to digest, so you'd actually wind up with less energy from a 100-calorie serving of celery than a 100-calorie serving of potato chips. Not to mention the fact that some foods offer nutrients like protein and vitamins, while others provide far less nutritional value. Eating too many of those foods could leave you overweight and malnourished. And even with the exact same food, different people might not get the same number of calories. Variations in things like enzyme levels, gut bacteria, and even intestine length means that every individual's ability to extract energy from food is a little different. So a calorie is a useful energy measure, but to work out exactly how many of them each of us requires, we need to factor in things like exercise, food type, and our body's ability to process energy. Good luck finding all of that on a nutrition label. Cái này thì mọi người cứ thích vào đường link YouTube thôi, là mọi người sẽ thấy được cái file. Cái đoạn này file này hình cũng có những hình vẽ rất là hay, khá là đánh lại nhé. Nhưng mà anyway, mình sẽ trả lời đáp án luôn cho mọi người này. Đó, ở đây thì đầu tiên là gì ạ? Người ta cứ nói rằng là cái này chị cứ quay về cái slide trước điện, nhưng mà rồi đầu tiên đúng không? Người ta sẽ nói rằng là cái energy này lấy ở trong mình take into the body và cái mà energy mà mình burn ấy, là mình sử dụng nó ấy. Thì bắt đầu nếu như mà mình lấy nhiều energy hơn là mình tiêu thụ nó thì bắt đầu mình sẽ để nó gọi là store cái fat, cái chất béo ở trong tế bào của mình, và cuối cùng là lý do đó là do mình tăng cân. Rồi everything we consume, mình tiêu thụ, thì thay vì việc là everything we eat, không thay vì eating with đúng rồi, thì ở đây mình sẽ dùng từ consume. Has a calorie count. Thì ở đây á, tiếp theo cũng theo như mình được hiểu như thế này, có nghĩa là ví dụ như mình ăn cái gì đấy đúng không, thì mình sẽ phải lấy cái năng lượng ở thức ăn đấy, nhưng mà đồng thời là mình cũng không cần phải có một cái tiêu thụ, mình cũng cần phải có một cái năng lượng để mình tiêu hóa thức ăn đấy. Thì ở đây á, tiếp theo nữa có một yếu tố nữa là cái essential calories, cũng là cái bao nhiêu calorie là mình lấy á, thì nó còn tùy thuộc vào cái cân nặng này, rồi có thể cái physical activities, những cái hoạt động thể thao và cái muscle mass của mỗi người. Ở đây thì anh ấy có nói là ví dụ như là cái hoạt động mà của những cái Tour de France, đúng không? Cái anh đạp xe đạp ấy, và có pregnant woman và những người có bầu, thì ở đây mình sẽ dùng từ thay thế cho những cái đấy, nó là athlete, vận động viên, và expectant mothers. Thì nghe nó expectant mothers thay
cho nó là preference của mình. To require more calories than elderly people. Tại vì hôm anh nói là cái elderly people thì thực ra kiểu như là burn cái energy cũng slowly, cũng chậm thôi, cho nên là cũng không cần phải nhiều calorie hơn là kia. Rồi tiếp theo là anh có nói là anh ấy so sánh hiện cái calorie 100 calorie in chips, cái snack và 100 cái calorie này ở trong cái chất xơ, thì đúng không? Thì nó cũng là 100 đấy, energy đấy, 100 calorie đấy. Thì tại sao mà mình lại ăn những cái chip, những cái junk food ấy, thì mình lại tăng cân nhanh hơn là những cái chất xơ? Tại vì anh ấy nói rằng để tiêu hóa những cái chất xơ đấy thì nó cần nhiều energy hơn. Đó là lý do tại sao câu 5 của mình sẽ là gì? We need energy to digest. Therefore, we also have to concern about the food's nutritional value, cái giá trị dinh dưỡng của đồ ăn. Đó, thì hồi trước mình có một từ đó là balance diet, healthy eating. Rồi cái đoạn cuối ấy, con nói là mỗi người ấy thì có cái lấy cái năng lượng từ những cái đồ ăn giống nhau, khác nhau. Tại sao? Tại vì là những cái enzyme trong cái cơ thể của người này, có những cái vi khuẩn này, hoặc là những cái độ dài của ruột cũng khác nhau. Là lý do tại sao mà có người thì gầy, có người thì béo, hoặc là mà trong khi đó là ăn cùng đồ ăn giống nhau. Có một cái nữa hồi trước thì cũng nghe đó là cái gầy hay béo có nhiều kinh mạnh của mình, có cái gen của mình. Rồi tiếp theo đi, mình sẽ nghe một bài tiếp theo. Cái này thì mọi người cứ về mọi người nghe thêm nhé. Rồi cái này là về drinking, mình vừa nói về eating rồi đúng không? Mình sẽ nghe thêm về drinking. Ở đây nhá, mọi người sẽ đọc này. Đầu tiên là câu 1, câu 2, câu 3 thì là more than 2 words. Nhưng mà sau đó này thì có một cái đoạn câu hỏi tiếp theo đó là what are synonyms of give up alcohol hoặc là drinking. Thì ở đây là mọi người sẽ cố gắng mọi người nghe cái bài này từ 1 phút 40 đến 3 phút 53. Thì mọi người sẽ nghe xem là anh chị này đi dùng bao nhiêu từ thay thế cho việc là give up alcohol. Hoặc là từ drinking ở đây ấy, thì thường thường là nó sẽ thiên về cái việc là uống rượu ấy, tiêu thụ rượu, thay vì cái việc không phải drinking, những cái uống những cái bình thường nó thiên về alcohol hơn. Thì mọi người nghe nhá, từ 1 phút 40 đến 3 phút 53. If you want to achieve better results, make a great impression, and save time at work, you should get Grammarly. With Grammarly, it's like Information. Em ơi quê quá, sao lại đọc là information? 6-minute English. From BBC Learning English. Okay, well, as always, we'll find out the answer later on. But let's continue our discussion about drinking, or informally known as boozing, and trying to give it up. We all know that too much drinking can be bad, and that's why you, Catherine, have decided to quit, but only for a month. Yes, just a month, but it's a start, and I might continue into February. But I'm seeing the benefits already. I've managed to shed some weight, most of which I actually put on over Christmas. Yeah, I can see. So to shed here simply means lose. And I bet your sobriety is helping you sleep better. Sobriety, by the way, means the state of not being drunk. It is actually, and I'm not alone. A study of 857 British adults by Dr. Richard de Visser from the University of Sussex found that after going for a month without alcohol, 62% of the people in the study said they had better sleep. So, Rob,
Does that tempt you to become teetotal and stop drinking? Not me, Catherine. I need a drink to help me relax and be more sociable. You know how shy I am. Yes, of course, Rob. Well, maybe you should listen to Catherine Gray. Now, she's the author of a book called The Unexpected Joy of Being Sober, which she wrote after she discovered the negative effects of going to too many work-related parties where she was just drinking too much. Here she is speaking on BBC Radio 4's Woman's Hour programme. I had a lot of social anxiety, and when I quit, I had to deal with that. I think I used drinking as a crutch, a confidence crutch. It eased the way to go to big glittering parties and stuff like that. And when I quit, I had to learn real confidence in a way. So, Catherine worked in the magazine business, which involved going to lots of boozy parties. Drinking, she says, helped her deal with a nervous and worried feeling that she had when she met new people. She called it social anxiety. Yes, and she used drinking as a crutch. A crutch here is something you depend on for support, and sometimes you rely on it too much. Yes, and eventually she decided to abstain from drinking. In other words, stop doing something that's enjoyable but bad for you, and she feels much better for it. So, Rob, come on, haven't you got the willpower to just quit drinking for just 30 days? Well, according to Catherine Gray, that wouldn't be long enough. Experts say that it takes 66 days for a new habit to bed in. So I would always recommend trying it for 90 days. 30 days. After 6 days, it starts getting a lot easier. Còn mình sẽ cái câu 1, câu 2, câu 3 đúng không? No more than 2 words. Còn cái give up, cái từ đồng nghĩa của đấy thì mọi người liệt kê ra nhé. Sau đó mình sẽ so sánh đáp án. Hỏi chị, cảm ơn chị chuyển cho em slide tiếp theo. Ở đây đúng không? Thì có nói rằng là quit, ở đây có một cái chị bảo là cái chị khi mà chị ngừng uống rượu đúng không? Thì chị shed some weight. Cái từ shed some weight ở đây nó tương đương với từ lose weight, giảm cân. Và mình có một số từ hay hơn đúng không? Keep hoặc là stay in shape. Rồi anh chị này, anh chị có nói rằng gì ạ? Thật ra nhiều khi anh chị uống là để dễ dàng để giao tiếp với mọi người hơn, có easy, sociable, hoặc là để deal with, chị nói là để deal with the social anxiety. Quit drinking thì mình có thể thay thế rằng là stop drinking này, abstain from drinking. Anh chị cũng có giải thích đúng không? Abstain from drinking đó là mình sẽ dừng những cái mà cái kiểu sở thích, cái thú vui thôi, enjoyable nhưng mà nó sẽ độc hại, mình sẽ dừng nó luôn. Give up drinking, hoặc là có một từ hay hơn là stay dry, khá là hay. To sleep better thì tương đương với là to have better sleep. Sleep đúng không? Là động từ, là danh từ luôn. Rồi ạ, phần nghe tiếp theo. Mọi người nhớ là nói về cái holistic approach to healthcare, đó là cái phần về cái toàn bộ cái làm sao để cải thiện sức khỏe, mà nó thiên về holistic approach. Thì có nói về cái vấn đề là mình có nói về doing exercise rồi này, như bài đầu tiên mình nói là vigorous exercise này, sau đó mình có nói về eating này, calories này, obesity rồi này, sau đó mình có nói về drinking rồi này. Thì tiếp theo có một phần nữa đó là meditation. Thì hiện tại đúng không, đó là ngồi thiền á, thì mọi người sẽ nghe phần này nói về cái lợi ích của meditation là gì và làm thế nào để nó có thể tiến tới cho mình một cái đó là phát triển toàn bộ cái sức khỏe, toàn bộ từ cơ thể, physical, mental đến spiritual, tinh thần đó. Thì mọi người sẽ nghe phần này nhá. Cái đường link này khá là hay đấy. Chị cấm cho mọi người nghe nhá. No more than 2 words. I can't really believe that so many people are still working this old way, selling time. For thousands of years, people have practiced meditation for spiritual, emotional, and physical well-being. But from a scientific perspective, how exactly does meditating affect your body? Does it really do anything? It all starts in the brain.
During meditation, brain scans see increased activity in regions directly correlated with decreased anxiety and depression, along with increased pain tolerance. The default mode network in particular is activated when one's mind is at rest and not focusing on the outside world, and has been found to improve memory, self-awareness, and goal setting. Want to be more caring to your friends and family? When scientists compared the brains of Buddhist monks to new meditators, they found the region of the brain associated with empathy to be much more pronounced in the monks. It also literally changes your brain waves, and we can measure these frequencies. Meditators have higher levels of alpha waves, which have been shown to reduce feelings of negative mood, tension, sadness, and anger. And if that wasn't enough, it also physically changes our brain shape and size. Studies found that after 8 weeks of a meditation program, gray matter was more dense in areas associated with learning, memory processing, and emotion regulation. And yet the amygdala, which deals with stress, blood pressure, and fear, had decreased gray matter. When we look at the entire body, not only do we see decreased blood pressure, but it can also increase the variability of your heart rate. And while this may sound harmful, it actually plays a critical role in properly transporting oxygen and carbon dioxide throughout your body. Think you're getting sick? In a study where both meditators and non-meditators were given the flu virus, meditators were able to produce a greater number of antibodies and had increased immune function. If we go a little deeper, we can even see changes on a cellular level. Your chromosomes have protective protein complexes called telomeres, which help reduce damage to your DNA and lower cell death. And a shortened telomere length has been linked to several diseases such as cardiovascular disease, diabetes, Alzheimer's, and cancer. Amazingly, when cancer survivors completed a meditation program, their bodies showed significant increases in telomere length. It's believed that psychological intervention, particularly decreasing stress, has a direct effect on the enzyme telomerase, which has been shown to counteract shortening by adding DNA to the shrinking telomeres. Of course, meditation is not a substitute for other medical advice or a healthy lifestyle. We don't want you leaving this video thinking it will cure cancer. But much like hitting the gym can grow your muscles and increase your overall health, it seems that meditation may be a way of working out your brain with extra health benefits. And since your brain controls, well, all of you, why not relax and say, every once in a while? And if you like working out your brain, be sure to get our ASAP Science book, which is now available for pre-sale at asapscience.com/book. We've got answers to your most asked burning questions, persistent rumors, and unexplained phenomenon. Whether you're a huge science fan or just a curious mind, the book has something for everyone, and we're so excited for you to read it and show off your newfound knowledge to all your friends. Thanks again for all the support through the years, helping us share a love of science with the world. And subscribe for more weekly science videos. Rồi đó, mọi người thấy không ạ? Cái lợi ích của người ngồi thiền thì anh này nói khá là nhiều. Đó, mọi người về, mọi người nghe lại nhé. Mình thấy cái chủ đề nó khá là hay á. Rồi, meditation benefits thì cái phần này là mình đã liệt kê toàn bộ, chỉ cần mọi người nghe đúng cái theo nhịp độ thôi. Mọi này nói khá là nhanh. Thì đầu tiên là gì ạ? Giảm được cái anxiety này, depression này, cùng với việc đó tăng việc pain intolerance, cái việc giảm đau đó. Rồi là improve memory này, self awareness and goal setting, reduce feelings of negative mood, những cái tiêu cực ấy, những cái suy nghĩ tiêu cực này, rồi lo lắng, sự cái nỗi buồn hoặc là cái sự tức giận, đúng không? Rồi physical change, nó còn thay được cả cái brain shape và cái size, cái não bộ của mình. Có cái meditation nó đánh trực tiếp vào cái não bộ của mình luôn. Đó, ví dụ như là after 8 weeks of meditation program, những cái gray matter, những cái chất xám, đúng không? Thì nó sẽ nhiều hơn ở những cái tập trung ở những cái khu vực nó liên quan đến việc learning này, memory processing by emotion regulation. Rồi nó sẽ giảm được cái blood pressure, properly transport oxygen throughout the body, nó vận chuyển cái oxy ấy, trong máu ấy, toàn bộ cái cơ thể đó, nó sẽ ảnh hưởng đến cả hệ tim mạch luôn này. Rồi enhance immune function, và cái nữa đó là positive change on cellular level. Thì anh ấy có nói gì về đến cái vấn đề là DNA ấy, thì cái này nó dùng nhiều từ chuyên ngành quá nên mình không hiểu cái vấn đề này lắm. Nhưng nói chung là meditation này nó sẽ trực tiếp ảnh hưởng đến cái não bộ của con người, ảnh hưởng đến tinh thần. Và anh nói là cái brain đó, cái bộ não là cái yếu tố quan trọng nhất, mà trong khi đó ví dụ như brain exercise thì nhiều khi nó chỉ ảnh hưởng đến vấn đề là physical thôi, chứ còn nó cũng không quá nhiều về cái spirit hoặc là cái mental đó. Thì cái này meditation anh ấy khuyến khích hơn. Rồi cái slide tiếp theo đi ạ.
Đó mọi người thấy không? Mình có đáp án luôn. Ở đây thì có từ self awareness á. Có hồi trước mình nhớ là mình có học từ cái môn gì đấy mình không nhớ nữa, nhưng mà con nói về một cái là self reflection. Self-reflection is the ability to witness and evaluate your own cognitive, emotional and behavioral processes. Thì có nghĩa là gì? Ví dụ như là cái này mình nghĩ nhé, theo bản thân mình nghĩ thì cái self-reflection này nó gần giống với cả một cái phương pháp của meditation đó. Thì hồi trước mình nhớ là mình có một cái bài tập luôn, một cái assignment luôn nói về cái vấn đề này là gì ạ? Ví dụ như là mình sẽ có một số cái quyết định của cuộc, một số quyết định đi mình đưa ra, sau đó thì việc mình sẽ nghĩ lại xem là ở cái quyết định như thế thì nó sẽ có những cái chiều hướng, ví dụ như là mình đã làm vấn đề này rồi và cái mình sẽ bị ảnh hưởng những cái consequence của cái hành động đó nó như thế nào. Thì ví dụ như mình sẽ phải phân tích lại xem là ở cái situation của nó là gì này, sau đó thì bắt đầu mình sẽ trong tương lai nếu như một cái situation tương tự như thế nó xảy ra, một cái trường hợp như thế nó xảy ra nữa thì mình nên có những quyết định như thế nào. Thì đó là cái self reflection. Và vì từ đó thì mình sẽ có trở thành một cái clear proactive. Thì có nghĩa là mình sẽ có những cái sự lựa chọn tốt hơn. Mình nghĩ là self reflection cũng tương đương cái meditation. Nhưng mà meditation nó ảnh hưởng mình những cái benefits của nó thì mình ngồi thiền thì tốt hơn rất là nhiều. Rồi cái slide tiếp theo đi ạ. Rồi tiếp theo nữa thì mình hồi trước mình có một cái chủ đề về technology, về khoa học công nghệ luôn. Thì có một số người nói rằng là cái technology này thì nó AI đúng không? Artificial Intelligence nó sẽ được áp dụng phổ biến ở nhiều cái lĩnh vực hơn. Thì ví dụ như trong giáo dục này đã có rồi đúng không? Mình sẽ có computers thay thế cho cái vấn đề là giáo viên, có một số chủ đề nói về như thế. Hoặc là trong tương lai có thể rằng là việc làm thế nào để cho máy móc có thể thay thế được cái bác sĩ. Thì cái phần nghe này thì mọi người về nghe thêm nhé. Còn cái phần mà về AI ấy, thì phần technology, phần chủ đề trước ấy, mình cũng có một cái số cái tương đương khá là tương tự rồi. Thì trong bài này ấy, có anh chị cũng có nói rằng là ở đây thì có rất nhiều cái máy móc cũng đang giúp ích cái vấn đề trong cái vấn đề là khám bệnh rồi. Đó là ở đây thì đó là carry out by machine này, cái come to detecting cancer, đúng không? Phát hiện cái bệnh ung thư. Thì có thể là rằng là vậy thì AI á, nó có thể thay thế con người không? Thì hồi trước mình có một cái bài nghe thì nó là cái kể cả móc thì nó cũng chỉ là một cái nó gọi là proxy for programmers, có nghĩa nó vẫn bị ảnh hưởng bởi con người. Thì nhiều khi nó vẫn mang tính nó hồi đấy mình có nhớ không? Là nó sẽ vẫn là những cái chủ quan, nó không được cái objective, vì vậy nên là nó sẽ bị vẫn không quá thông minh theo như trong bài đấy nó nói như thế. Thì về nhà mình sẽ nghe thêm nhé. Tại vì có thể là trong khi mình cần nói của mọi người á thì có thể là cái phần cuối cùng á giám khảo có thể hỏi mình rằng là gì ạ? Theo bạn thì cái vấn đề là trong healthcare, vấn đề sức khỏe, chăm sóc sức khỏe thì nó sẽ có những cái xu hướng gì trong tương lai? Thì mình có thể mình sẽ áp dụng nó, có thể là mình nghĩ rằng là trong tương lai là máy móc có thể thay thế bác sĩ chẳng hạn, hoặc là những cái xu hướng như thế nào trong tương lai thì mình có nói về được một cái holistic approach này. Hoặc một cái nữa đó là mọi người sẽ nói là hồi trước mình có nhớ bài đầu tiên nó về acupuncture, về châm cứu thì nó sẽ gọi là alternative therapy này, hoặc là alternative medicine. Những cái phương pháp không phải là cái standard của healthcare mà nó là những cái phương pháp thay thế. Rồi hình như là cũng gần hết đúng không ạ? Còn slide tiếp theo không ạ chị Gấm? Hết rồi đó. Hết rồi. Vậy thì cái bài buổi học của hôm nay là chúng ta sẽ chỉ có những cái phần nghe thế thôi. Thì mọi người về nhà nhé, mọi người cố gắng học thêm từ vựng. Mình thấy cũng phần này cũng khá nhiều từ vựng cho mọi người rồi đấy ạ. Thì mọi người cứ về nhà này, mọi người nghe lại rồi cải thiện từ vựng cho bản thân. Thứ hai thì ví dụ như mình đã nói đúng không? Thì có một số bạn mình thấy là cũng nắm được khá nhiều cái đáp án rồi, khá nhiều đáp án đúng, thì mọi người sẽ cứ cải thiện cái vấn đề từ vựng của mọi người là mình ok rồi. Còn một số bạn mình thấy là nói rằng là bị miss quá nhiều thông tin, thì mình nói lại này, làm thế nào khi mà các bạn mà bị lỡ quá nhiều thông tin như thế thì mình sẽ có những cái phương án là mình phải học từ từ thôi, mình phải cải thiện từ từ, mình không thể nào là cái mình nhảy đột biến lên được
Đó là cái không thể của mình, phải học từ từ, mình phải kiên nhẫn. Đầu tiên là gì ạ? Mình sẽ nghe và xác định xem rằng là ở câu 1 đấy nó là cái đáp án của nó là khúc nào trong cái phần bài. Tương tự đúng không? Câu 2 khúc nào, câu 3 là khúc nào trong cái phần bài đó. Sau đó thì bắt đầu lần thứ 2 bắt đầu mình mới nghe kỹ lại cái đoạn đấy là anh chị ấy nói cái gì. Sau đó thì tiếp theo đó thì nếu như mình không thể nữa rồi, đúng không? Mình đã quá mệt mỏi rồi thì bắt đầu mình sẽ đọc transcript. Mình sẽ đọc xem đó, bắt đầu mình gạch chân xem là, tại vì thường những cái multiple choice ấy, hoặc là những cái phần nghe của cái điền từ mà phần 3, phần 4 trở đi ấy, bắt đầu người ta sẽ dùng những cái từ đó là từ đồng nghĩa và cái paraphrase. Chứ còn người ta không nói trực tiếp cái từ ấy đâu, mình không thể nào mình đợi từ đấy. Ví dụ phần 1, phần 2 thì có thể mình sẽ đợi từ, nhưng mà từ phần 3, phần 4 khi mà nói cho học thuật hơn, advanced hơn rồi thì mình bắt buộc mình phải tìm được cái từ đồng nghĩa. Đó là lý do tại sao phần vừa rồi mình bảo người đó là tìm cái từ đồng nghĩa. Rồi ok, ví dụ như đó là tùy vào cái mục tiêu của mọi người, đúng không? Mọi người ví dụ như là 5.6 chấm thì tất nhiên là các bạn luyện tập ít hơn những cái bạn nào mà cần 7.8 chấm một là hơn 9 chấm, đúng không? Cái đấy là cái mục tiêu của mọi người, đặt ra mục tiêu của mình và sau đó thì mình phải luyện tập để làm thế nào để đáp ứng mục tiêu đó. Và mọi người có gì hỏi thì cứ nhắn trên Zalo của Linh nhé, hoặc là mọi người cứ nhắn trên đây này. Các bạn ơi, các bạn có trong group Zalo rồi đúng không? Tại vì trong group Zalo thì rất là dễ để mà mình có thể thông báo á, chẳng hạn như sự cố hôm nay nè, thật sự nó cũng bối rối luôn, không biết sao cái Zoom này bình thường xài 1000 người, hôm nay nó cho có 100 người à. Thành ra nếu như bạn nào chưa có group Zalo thì lên Facebook lấy ha, hoặc là để Đức xem coi. Chắc là hy vọng ở đây là có group Zalo đúng không? Rồi, group Zalo đây các bạn nha. Rồi. Hình như PowerPoint này cô Linh đã share trong group Zalo rồi đó phải không em? Còn không thì cái này là em mới share cho chị với cả chị Gấm thôi. Cái này em mới share cho chị và chị Gấm, sau đó giờ em sẽ sửa lại một chút đó. Em sẽ sửa lại một chút, sau hình như là mới bắt đầu up lên. Vậy có hôm trước em cũng share sao hình như share rồi á. Đây này hình như phải đây phải không? Không, cái này là bài của hôm trước đấy, chứ không phải bài hôm nay ạ. Thường là em sẽ share cái ví dụ như cái bài hôm nay thì em chỉ share cho chị và chị Đức thôi này. Sau đó thì mình sẽ nghe những cái bài trực tiếp trên lớp. Sau đó thì bắt đầu là em mới sửa lại một chút và bắt đầu em mới up lên trên Zalo sau buổi học. Vậy hả? Rồi gấm gửi ra cho mọi người ha, sau khi mà cô Linh gửi trong nhóm em nha. Cái này chị Đức, tại vì em không có phải là phó nhóm hay trưởng nhóm trong Zalo á. Chị làm cho em liền ngay lập tức. Em vô 2 nhóm. Các bạn ơi, chắc là hết clip rồi đó. Nên là chúng ta có thể dừng ở đây. Hôm nay là do bên cô Linh là wifi là bị mất đó, đang bảo trì cái hệ thống đó, nên hôm nay là chúng ta nghỉ, chúng ta chỉ ôn bài thôi. Thì bây giờ những bạn nào hôm nay mới á, mà chưa vào các group Zalo á, hoặc là các bạn không có biết tài liệu ở đâu thì các bạn có thể hỏi ở đây nhé. Hỏi ở đây rồi có gì tụi mình trả lời luôn. Đằng nào tụi mình cũng đang ở đây á. Có gì thắc mắc thì có thể hỏi ha. Mình để chat như vậy thì các bạn có thể nhắn tin lên các chat nha. Các bạn có thắc mắc gì thì cứ hỏi, tụi mình sẽ trả lời về tài liệu, về các link, các cái video cũ gì đó vân vân. Con chưa vô group hả? Con muốn vào group nào? Vậy thì bây giờ mình sẽ để cái group của listening lên đây ha, để các bạn vào và tham gia lớp. Tại vì có rất là nhiều lớp, có nhiều group Zalo, nên mình sẽ để hay thôi mình sẽ để cái đường link của tài liệu ở đây. Trong cái đường link tài liệu là nó có tất cả các group Zalo, thì các bạn thử vào cái một trong những cái group Zalo đó thì được nha. Để đợi mình xíu nhé.
Bây giờ mình để em để cái link group Zalo trong chat box rồi đó chị. Chị để cái link share tài liệu luôn, tại vì trong đó có các cái link Zalo á, trong từng lớp học có lịch học từng lớp á, nên các bạn vào đó rồi xem cái group Zalo nào mà sau á, tại vì mỗi lớp á, nó sẽ có rất là nhiều group Zalo, tại vì mỗi group chỉ có tối đa là 1.000 người, mà cứ quá 1.000 người là tụi mình sẽ chuyển qua cái group Zalo khác, nên các bạn vào những cái group mà 4, 5, 6 gì đó thì thường là vẫn còn room, vẫn còn chỗ. Rồi, chào các bạn nhé. Hẹn các bạn vào tuần sau. Chắc mình tắt livestream ở đây.